Giới thiệu các bác, hôm nay em lại chế thêm cái máy cắt nhôm này nữa. Bắt đầu quay. Con này thì em tận dụng cái con máy Makita cũ. Nhưng em đảm bảo cắt thì nó nét mà. Đây, bây giờ em lấy thử cái thanh nhôm cắt cho các bác. Em để đi đã. Nhà em thì cũng chỉ làm nhôm cỏ thế này thôi. Việt Pháp cũng ít lắm. Em chạy thử cho các bác xem. Các bác nhìn đường cắt. Rồi em đã cắt đây. Em vào thử cho các bác xem. Đây là em chưa bắt vít. Đây, em chưa bắt vít nữa. Đấy. Tủ điện thì tự em làm. Bác nào cần thì cứ liên hệ trực tiếp cho em. Giá cả thì rất hợp lý thôi các bạn.